Chỉ sợ không có ai nghe. Nếu đã có thể nghe được, sao còn sợ không có người? Ta không còn lựa chọn ngoài lựa chọn. Chỉ cần xem kế hoạch thế nào, chẳng cần phải học cổ binh thư. Đoàn hiệp sĩ Livonia, một đối thủ xứng đáng đây. Các chiến binh của chúng ta sẽ sống mãi trong vinh quang vì sự hy sinh cao cả của họ cho tổ quốc thiêng liêng của chúng ta. Đừng hy sinh bản thân một cách vô ích. Các chiến binh của chúng ta sẽ sống mãi trong vinh quang vì sự hy sinh cao cả của họ cho tổ quốc thiêng liêng của chúng ta. Đừng hy sinh bản thân vô ích. Hoa hồng nở đỏ. Hung nô chiếu diệt thì làm gia đình để làm gì?
đừng hy sinh bản thân một cách vô ích. Hung nô chưa diệt thì lập gia đình để làm gì?